đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị muốn cho các em xem cây bút của chị đã được chị trang trí lại nha. Chị đã bọc kẽm nhung ở phần thân cây bút chì và dán hình mặt chú gấu lên trên đầu bút chì nè, giúp cho cây bút của chị trông đẹp hơn rất là nhiều luôn. Và phần kẽm nhung thì giúp chị cầm êm tay hơn rất là nhiều luôn nè. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em trang trí lại cây bút chì của mình nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị một tờ giấy trắng nè và một cây bút mà các em muốn trang trí lại nè. Các em có thể sử dụng bút chì hoặc là bút lông của mình cũng được nha. Bây giờ thì chị sẽ làm phần đầu trước nè. Chị sẽ vẽ mặt một chú Pikachu nha. Chị sẽ vẽ khuôn mặt Pikachu nè. Chắc các em đã biết Pikachu rồi đúng không nè? Một nhân vật hoạt hình nổi tiếng không kém gì Doraemon luôn. Pikachu cũng có một đôi mắt to tròn nè, một cái mũi hình trái tim và hai cái má màu đỏ. Sau khi đã vẽ xong thì chị sẽ viền bằng bút lông trước nha. Sau khi đã viền xong bằng bút lông thì chị sẽ bắt đầu cắt nha. Chị sẽ gập đôi lại nè. Sau đó thì chị sẽ sử dụng kéo để cắt. Vậy là chúng ta đã có hai cái mặt của Pikachu nè. Và bây giờ chị sẽ viền lại. Sau đó thì chị sẽ bắt đầu tô màu cho cả hai mặt chú Pikachu này nha. Các em có thể vẽ bất cứ hình nào mà mình thích nha. Nếu các em không thích Pikachu nha thì các em có thể vẽ hình chú thỏ nha, hoặc vẽ hình chú heo, hoặc là vẽ hình unicorn nè, cũng rất là đẹp nữa đó, hoặc là hình Doraemon, bất cứ hình nào mà mình thích nha. Sau khi đã tô màu xong thì chị sẽ dùng màu để dán lại hai khuôn mặt của chú Pikachu này nha. Và sau đó thì chị sẽ gắn cây bút chì vô nha. Các em hãy đợi một chút để cho phần hồ nó được khô nha. Sau đó thì cái bút chì nó sẽ được dính chặt vào nè. Và bây giờ khi hồ đã khô thì chị sẽ sử dụng kẽm nhung nha, để cuốn lên phần thân cây bút này. Các em có thể mua kẽm nhung ở trong nhà sách nha. Vì phần mặt của chú Pikachu là màu vàng thì cho nên chị sẽ sử dụng kẽm nhung màu vàng luôn nè. Nếu như các em vẽ Doraemon thì Doraemon có màu xanh dương thì chị sẽ sử dụng kẽm nhung màu xanh dương nè.
tùy vào sở thích của mình nha các em. Các em thấy như thế nào nè? Rất là xinh xắn và đáng yêu đúng không nè? Vậy là chỉ với những bước siêu đơn giản mà chị đã làm cho một cây bút cũ trở thành một cây bút mới thôi đúng không nè? Các em cũng hãy làm ngay cho mình những cây bút cũ trở thành cây bút mới như vậy nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh và theo dõi các video sau nhé.